quý vị. Thank you for coming. There's a little one right here. Very little, but lots of energy. Cô nhỏ nhỏ, nhiều sức kia sir. You see that? Can you run like her and you get tired in no time? Quý vị mà chạy như cô là chạy được 5 phút là hết hơi à. Look at that. Isn't it amazing how much energy she has? Huh? Don't you wish we can be just like her the rest of our lives? It would be so cool, isn't it? Huh? It's amazing. It's not a matter of energy, but also a matter of using the energy as well. Cô nhỏ nhỏ nhưng mà có sức dễ sợ. Cô là từ khi cô vào cái Phật điện là cô tung tăng nãy giờ. Hay thiệt á. Sao mà có nhiều sức như vậy? Sức là một chuyện, nhưng để biết xài sức là chuyện khác. So, energy is what is known in the Asian culture as chi. Cái sức là bên văn hóa Á Châu gọi là khí. Okay, because the chi is what is the fuel for energy. Tại cái khí là cái nhiên liệu của cái sức. Okay, so if you want to be energetic or stronger, you need to learn how to pack your chi. Thành ra nếu như quý vị mà muốn sung sức thì quý vị phải biết tù cái khí lại. Okay, this is why such commonly known practices such as Tai Chi. Bởi vậy có những cái pháp môn cách tu, cách luyện như là Tai Chi, Tai Chi in Chinese, or the Chi Kung hoặc là khí công, okay, or yoga hoặc là yoga. All those are various practices, even martial arts, ngay đến luyện võ cũng vậy. All those are the various practices that you learn, which the fundamental process is to pack your chi and learn how to channel your chi. Thành những cái phương pháp đó là những phương pháp đầu tiên hết giúp quý vị tu cái khí lại. Thứ nhì biết vận chuyển cái khí. When you learn how to channel the chi, that's when you are able to utilize your strength more effectively. Biết chuyển vận cái khí thì quý vị biết dùng cái sức nó có hữu hiệu hơn. Okay, so meditation is another form of chi accrual and manipulation as well. Luyện thiền là một cái phương pháp luyện khí và giúp chuyển vận cái khí. Okay, that's inherent in all these processes. Why are there? Is there the first process of chi accrual? Thành cái khí nó tụ bằng cách nào? Does anyone know? Very good. As usual, on Saturday morning or Sunday morning, people are so responsive that I carry on a conversation by myself, like talking to myself. But that's okay. I'm used to it after all these years of teaching already. So don't feel guilty, okay? You should feel guilty a little bit, but not too much. All right. You accrue your chi by not using it. Okay. Cái khí nó tụ lại tại vì cái vị không có dùng nó. Who knew that? Very good. See, a young man knows about it already. It naturally
packs when you don't use it. Nước tự động, khí tự động nó tù khi quý vị không dùng nó. Okay? Meaning that your chi naturally accrues inside the system. Your chi channels through the body. Cái khí nó vận chuyển khắp người chúng ta 24 hours a day. 24 tiếng đồng hồ. Okay? It channels throughout the body, bringing it nourishment. Okay, nó đem cái chất dinh dưỡng tới tất cả cái cơ thể chúng ta. And therefore, if the chi stops flowing in a certain section of the body, that's when you get sick. Thành ra khi mà cái khí nó ngừng tới những cái bộ phận, những cái chỗ của cơ thể chúng ta thì cơ thể chúng ta nó bị bệnh, cái chỗ đó nó bị bệnh. Okay, so for example, if you see those people who are diabetic, the chi is not flowing to their extremities. Thành những cái người chẳng hạn bị bệnh tiểu đường, người ta cái khí người ta nó bị hụt, nó không đủ sức để nó chảy tới những cái đầu, những cái đầu ngón tay, đầu ngón chân. Okay, so what happens is that typically the diabetic, when they use more and more insulin, tại hàng từ từ khi mà họ càng ngày họ dùng cái chất insulin càng nhiều, what happens? The insulin, the chi is weaker towards the extremity, especially the feet. Okay, that's furthest away from the heart. Okay, and the insulin tends to accumulate at those extremities, and that's why the legs become numb. At first, the blood circulation decreases. They see the black veins appearing at the end of the feet, and then they feel numb. Eventually, they need to be cut off. Okay, because when the chi doesn't flow there, the blood cannot flow there. There's a motto in Asian culture. There is the mind leads the chi leads the blood. Did you know that? See, only 2-3 Asian people know about it. Okay, that's it. The mind directs the chi. The chi brings on the blood. Okay, so that's why conversely speaking, when the blood doesn't flow to the extremities, that's when these toxins from the insulin deposits in the extremities, and they will cause problems. Therefore, they need to be chopped off eventually. So in order for them to fix that problem, they have to somehow bring the chi and blood to those extremities. Là nếu những cái người đó muốn tiểu đường, muốn tránh cái chuyện mà cắt con chân, cắt chân đó, thì phải tìm cách mà dẫn cái huyết tới đó, bằng cách dẫn cái khí tới đó. So what happens if they practice these various, if they take more seriously these various practices such as Tai Chi or Qigong or even meditation, they will avoid that problem. Tại ra nếu như họ khôn ngoan, họ biết thì chẳng như họ luyện Tai Chi hoặc khí công hoặc là thiền hoặc yoga này nọ, thì họ tự động sẽ tránh cái chuyện bị cắt cái chân. Okay. Another thing that you don't know about is the chi can zap toxins. Okay. Cái chuyện khác quý vị không biết, cái khí nó có thể đánh tan cái độc tố nữa. Okay. So depending your samadhi power, okay, your concentration power, the stronger the concentration, the more your body can get rid of its toxins. Thành ra tùy cái định lực của quý vị, sức chú ý quý vị càng ngày càng cao, thì quý vị càng có thể phá tan những cái độc tố trong người mình nhiều hơn. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không?
Okay, it's okay. All right. So, I have a question. yes, sir. I'm not completely, I haven't got completely, but my basic question is, you said if you don't use your energy, it builds up. Yes. But my question is, when I don't use my energy, I feel very lethargic. I feel like there's so much inertia inside. Mm-hmm. Things are not flowing. I'm not in a momentum. I'm not doing my daily tasks too. I'm so lazy. I tend to sleep. I tend to watch TV. Mm-hmm. So I don't know. That's Me too. Especially on the weekends. But when I go out and play, or any sport, or if I work out in the gym, Mm-hmm. I feel like things are flowing. Mm-hmm. So I'm in a momentum. So Mm-hmm. even though I spend a lot of energy playing outside, I still have more energy Mm. to do my other tasks. Mm. So why is that? Is that what you're asking? Yes. I'm asking you the same thing. Why is that? It's your experience. You should know. What do I know about these things? I feel I'm in a momentum. I feel like, if I spend more energy, I get more energy. Mm-hmm. That's kind of opposite to what you said, that if you don't spend your energy. Well, what I say is not always true. I'm kidding. So why is that? Can anyone help him out? Tại sao vậy? Tại sao nhiều khi mình nằm dài trên cái giường á, mình nghĩ nhiều hơn, nghĩ nhiều hơn thì bộ như người mình mệt mỏi uể oải. Còn nếu như mình thay vì như vậy mình đi ra nhà gym mình tập thể thao, đi chơi đá bóng này nọ thì người nó khỏe hơn. Thì không phải nó đi ngược lại lời thầy mới nói là mình không dùng sức á, thì thức nó tụ lại. Anyone? Yes, sir. Is it possible that he is actually using up his chi, but instead of to relax while he's not doing those things, he's actually using the energy in terms of worry? Okay. Were you worried? Were you worrying? Were you using some energy somehow? You think? It's very good. It's a very good idea. Yeah. I feel why it's working for me because when I am thinking, I'm not spending energy, but my thoughts are running. Mm-hmm. If there's some guilty feeling, my mind is thinking a lot. Mm-hmm. What am I doing? Yes, when you're not doing things physically, actually your mind is running at work, right? Mm-hmm. Okay. Mọi người đề nghị là nhiều khi óc suy nghĩ. That's precisely why you feel tired. But when I'm playing or doing anything, my mind is not, it's very focused. Okay. Focus on chasing after the ball, Yes. right? Yes. Okay. And you feel energized. Yes. So why is that? Maybe spending energy is not just that you're running around, doesn't mean that you're spending energy. Uh-huh. I think spending energy is more to do with mind. That's right. How your mind is running around. Therein lies a secret right there. Okay? The way you spend energy, the way you waste energy, you will, is through thinking. Chứ thật là cuộc sống con người nó cái vì dùng sức nhiều nhất á, vì cái suy nghĩ. The more you think, the more you spend energy. It's the mental energy that drains you more than the physical. Typically, for normal people. Okay? So that's why. Very good. Because what happens is when you're physically inactive, your mind is not. The mind is so much more active. Okay? Thành ra cái dùng sức là từ cái ý, cái óc
gọi là cái sức của cái tinh thần mà quý vị xài cái óc đó, nó rất là tốn nhiều sức. Okay, so when you go to the gym, okay, you focus on lifting weight or on running, on exercising, okay. Even though you spend physical energy, but you're minimizing mental expenditures, energy expenditures. Thành khi quý vị tới mà tập thể dục thể thao, mặc dù quý vị dùng cái sức với bắp thịt, nhưng nếu quý vị bớt dùng cái sức của cái trí, thành ra nó bớt phí cái sức lực hơn. That's why you have fewer leakages. In Chan it's called outflow. Bởi vì gọi là bớt lậu. Okay, there's a concept in Chan where your energy naturally leaks out during the day. Thì cái thiền đông nó có cái quan niệm gọi là bị cái lậu nghĩa là cái lực nó bị tiết lộ ra trong ngày. All right, and leakages can be in a form of running around. Nó lộ ra bằng cách là mình chạy, okay? Mình dùng cái thân thể của mình. By physical activity, that's a leakage of energy. All right? It's just like you fill up the tank. You fill up your car, okay, and you have so much gas to go with. If the quickly you spend it, the quickly you drain out. You can't do much else. Okay, so that's the same concept. The more you spend energy without replenishing energy, the quicker you drain yourself. Okay, so so when you go to the gym, okay, you use physical energy, but your mind is focused. The focusing of the mind replenishes energy. Not only does it prevent leakages, it also replenish energy. Thành ra sự thật là quý vị khi mà dùng biết chú tâm vào dùng cái trí mà chú tâm á, thì ra cái vị ngừng lại cái sự tiết cái lậu của cái sức, mà còn ngược lại nó còn tích tụ lại cái khí lực nữa. Okay, that's why you feel stronger, you feel better when you're focused. And so you notice, for example, martial arts. Quý vị thấy như tập khí công chẳng hạn. What do they do? Tai chi chẳng hạn. Okay, you see the tai chi. They teach you to move so much slower, right? And this requires concentration. Nó chẳng hạn như cái việc tập tai chi, cái là điển hình đó là ta dạy cái việc múa cái cử động nó chậm hơn nhiều. Lúc mà cố ý mà chậm lại như vậy thì quý vị phải chú ý nó mới chậm được, because naturally you move a lot faster physically. So for you to go slower forces you to think about what you're doing. Otherwise you cannot go that slow. This is unnatural to you. So you force yourself to think about it. Thành ra cái hay của cái tài chi nó bắt buộc quý vị phải nghĩ tới cái cử động của mình mới chậm lại được. Còn tự động mình là đi rất lẹ, tự nhiên của mình là đi lẹ. Còn muốn chậm lại mình phải chú ý tới mình mới làm chậm mới được. That's concentration right there. Yes. Master, so are we talking about two different kind of energy? The one that he was explaining that you work out, and the one that right now you're talking about when you Tai Chi, use your brain to focus, to have energy. But in meditation, isn't it useful to have your energy when your mind is just thoughtless? Right. Are we talking about two different things? Yes and no. When you use meditation or Tai Chi or Qigong, the same thing. You learn to concentrate on something. You learn to concentrate your mind. That's a packing of energy right there.
first of all. Okay? Thành ra câu hỏi rất là đúng. Là cái lúc mình thiền là mình tập với chú tâm là mình đang tù cái khí lại, tù cái sức mình lại. Okay, that's natural. Okay. At the same time, the difference between chant, meditation, or the other non-meditation approaches, những cái sự khác biệt giữa thiền với những cái phương pháp luyện công khác, chẳng hạn như yoga hay là tai chi là khác nhau. What is the difference? The difference is that the primary purpose of chant is to develop the sharpness of concentration. Okay? Cái đặc điểm nhất của thiền tông là nó tập quý vị cái tâm nó càng bén nhọn, chú tâm vào một chuyện thôi. It becomes like your laser, your focus becomes laser-like. Okay? It is as sharp, as concentrated as a beam or laser. No disturbances within that beam. Okay? That's the difference. Okay? So chant, meditation, trains your mind to be sharp, to develop the sharp focus. Whereas the martial arts or the tai chi and the yoga, they use physical movement in order to distract your mind and help your mind concentrate. But their objective is not to develop that laser-like focus. You see that? Khác biệt giữa cái luyện công như tai chi là giúp quý vị chú tâm, nhưng cái mục tiêu họ không phải để phát triển cái khả năng mà chú tâm như là cái làng laser vậy đó. Okay? And therefore, initially, it's a similar effects. But when you get to higher level of practices, the chant gives you much higher level of concentration than the others. Thành ra cái mục tiêu của cái thiền tông giúp quý vị phát triển khả năng nó cao hơn là những cái phương pháp khác. So far so good? How is it possible for you to reach a high level of laser-like concentration? How is it? Làm sao mà tới cái luyện cái tâm quý vị chú tâm đến độ mà nó bén như cái mũi dùi vậy? Làm sao được? By does anyone know? Hiền trì có biết tại sao làm sao được không? You meditate for 20 years and you still don't get it. Mấy người là tu 20 năm thiền, 10 năm thiền vẫn chưa hiểu như thế. Yes, sir. Focusing on not focusing about anything. On the right track. Very good. You don't meditate, but you're getting close. Yes, sir. Yes, ma'am. Eliminating other thoughts. Eliminating other unnecessary thoughts. Very close. Bỏ những cái tư tưởng không cần thiết. Very close. Anyone else? Yes. Yes, I meditated almost for 5 years, and I found out, this is my experience. I don't know if it's true or not. I think we have to exercise, kind of mental exercise and physical exercise, because I work for the stroke people. And for physical exercise, if you don't use it, you lose it. That means you have to exercise. That's you right. Have stroke, you have to exercise them. But for mental exercise, I found out, if you less thinking, you will be have more energy and you will be Very good. more focused. That's right. Because the mind, when you think, you don't think the right thought, you always worry this and that. You always thinking about things that never useful. I just give me one the experience of that I had one time I worked in the emergency room, and when I took the vital sign of the patient, and they all very stable, and so I went out for lunch and I sitting there, and I think and all I
just have a one talk, I think, oh, he will now, he will this and this. Mm-hmm. And the talk, you know, it kind of, when you have a talk, up to the point it control you. Mm-hmm. And all I do is just worry, and I ran into there, Mm-hmm. and he's sleeping, I whipped him up. And so he wrote, he later on, he filed a claim for me because of his stuffing. So at that time, I learned a lesson, Mm-hmm. you know, Mm-hmm. the lesson that is my worry. Mm-hmm. My worry that, do you know what? Mm-hmm. Also, the consequence, the wrong action. Mm-hmm. It's not something, it's actual. Since then, I Mm-hmm. went for meditation, and Mm-hmm. you know, and Mm-hmm. I wrote in meditation, and that's something I learned in the meditate. Do you know, for the experience that I cannot explain Mm-hmm. by the talk. Mm-hmm. And I can see it. All of my co-workers around, when they angry, you will see the way they doing things. And they told me, and in fact, just, you know, after they done it, they collapse. They just so cannot handle it. Yeah, collapse. they're exhausted. They can't do anything else. Mental and physical, they are different. For All right. mental, the more you're right, the more you focus in the thing you do, and you try to eliminate all the wrong talk, and after you finish it, you're not even, tired. You come out stronger, and you feel, Mm-hmm. more satisfied with that. Mm-hmm. So Yes. one thing about meditation, that it helps you eliminate all the wrong talk, eliminate all the worry that, if you don't meditate, you will tell you don't do it. It doesn't work that way. Right. You have to go to meditate in order, to learn that. So that's what I was. It's fair to say, and thank you for your contribution. Let me summarize for you. She made very, very important points, but I'm not sure I understand them all, or remember them all. But let me summarize them for you. Number one, it's very important to have balance. You cannot simply, you need to have a balance between mental as well as physical activity. Okay? Cô nói rất nhiều cái điểm rất là quan trọng để tóm lại cho quý vị nghe. Phải có cái cuộc sống có sự thăng bằng giữa cái làm việc của cái trí óc và làm việc của cái thân thể. Because if you don't have, for example, if you have mental activity alone, like you write a lot, you work a lot, but you don't have physical activity, your body will get tired, okay? Will deteriorate. Như dùng cái trí nhiều quá mà không chú ý tới dùng cái sức của cơ thể, thì cơ thể quý vị nó sẽ bại hoại, okay? For example, there are meditators who would enter samadhi for years, and then when they exit samadhi, they need to go change legs, okay? Change bodies, because the blood is not flowing, is not, the muscle, you don't use them, they will deteriorate. Am I correct? I'm no medical person, but that's what I heard. Okay, I haven't tried it yet. Too scared to try that. Okay? Thành ra cái gì biết cái bắp thịt nó phải cân xài bắp thịt nó sẽ bị tiêu mòn từ từ. Okay? All right, so there should be a balance. That's what Chan is about. Chan is about balance. Cái thiền tông nó cũng như vậy, nó cũng chú trọng cái sự thăng bằng, chứ không phải là có cái sự cực đoan. Okay, we need to meditate, and then you stand up and you walk. That's a balance right there. Thành cái thiền tông lúc luyện á, là ngồi thiền, sau đứng dậy đi nhiễu, cái đó cái thăng bằng ngay lập tức ở trong cái cách luyện đó. Okay, so she's right. Okay, and the other thing that you all allude to, you're all correct, but you don't, you understand the process, you understand, but the principle behind it is that you accrue strength, you accrue chi by not wasting, by saying out all the leakages. Thành ra cách mà nó tụ
mà cuối cùng quý vị càng ngày nó càng tăng lên, tại vì quý vị bớt cái lầu. Ok, so thành ra một cái trình độ nó càng ngày càng cao á, thì cái lầu quý vị càng ngày nó càng ít. So what happened is that in order for you to progress, increase your concentration power, all right? It is directly related to the amount of leakages you have. The fewer leakages you have, the more you can concentrate. And the concentration of your mind, the leakages primarily is mental activity. So if you minimize your mental activity, the sharper your focus becomes. It's that simple. That's what it's said, that you need to concentrate and you need to think less. Thinking is the form of leakage. The primary form of leakage, mental activity, is thinking. Okay? And cái suy nghĩ, cái tư tưởng là cái làm lầu lớn nhất của cái dục sức của cái óc. Okay? So Chan, that's what Chan is more effective at developing concentration than the other methods of practice, because we focus on eliminating thinking. Nó cái thiền nó giúp quý vị chú tâm nhiều hơn, phát triển cái sự chú tâm nhiều hơn và lẹ hơn, mạnh hơn, tại vì mục tiêu chính của nó là bớt suy nghĩ. The less you think, the more sharply your focus becomes. Càng bớt suy nghĩ thì càng cái sự chú tâm nó càng ngày nó càng mạnh thêm. Yes. When you meditate, Mm-hmm. is there like I guess a right way, a wrong way? Like for you beginners, I'm still learning meditation, so Mm-hmm. a way to give myself more peace and less thinking, less worry. Right. And when we meditate, like for beginners, it's like, I noticed that I can hear everybody sit like in lotus position. Mm-hmm. Is this how the meditation is? That you have to be in the right posture, hand, your feet, your legs? Yes. Yes. You minimize your leakages by minimizing physical activity first. Ngồi thiền á, bớt cái lầu bằng cách là bớt đụng đậy. See that? And the best posture will help you minimize, because it gives you the most stable posture so that you can sit longer without moving. That's why the posture is important in long haul. Thành ra cái tư thế nó quan trọng lắm. See, meditation, you need time. Okay? Thiền phải cần cái thời gian. Meditation, you need to sit longer and longer and longer. Ngồi thiền phải càng ngày ngồi càng lâu. Ngồi càng lâu thì cái tư thế nó phải vững, mình ngồi mới lâu được. So your posture becomes critical in enabling you to sit longer. Okay? So that's why we recommend full lotus. Bởi vậy chúng tôi khuyến khích quý vị nên ngồi kiết già vì vậy đó. At first, it's shorten your sit. Đầu tiên hết đó, nó đau thành quý vị ngồi lâu không được. But in that process, by developing the endurance of sitting and enduring the pain, you will be able to sit longer. Đó cái bí mật để giúp quý vị ngồi lâu hơn nữa. Okay? So there, the Chan has the meditation has a lot of training techniques that enable you to minimize your movement, your physical movement, as well as your mental movement. Thành cái thiền, cái pháp môn đường đặc biệt, nó chú trọng tới giúp quý vị bớt đồng đậy cái cơ thể, cái thân thể, và bớt đồng đậy cái óc, đồng đậy cái tư tưởng. Okay? That's the primary purpose in training. So the reason we say it because eventually when you see
all these martial artists, the Tai Chi people, the Qigong people, or all the Wu Tang people, the martial arts, when they reach the highest level of their practice, they turn to meditation. Thành ra những cái bên như đài tài chi, khí công với là võ đan, luyện võ đó, khi mà họ tới cái mức cao nhất tột đỉnh của họ rồi đó, họ phải thiền hết. Because they can control and minimize the physical movement. They have control with that. But they still need meditation to control the movement of the mind. Thì mặc dù họ có cái tự chủ về cái cơ thể của họ, nhưng để họ vẫn cần cái phương pháp luyện thiền để mà giúp họ có tự chủ về cái tư tưởng của họ. See that? Because that's why Chan is the ultimate form of concentration training. Thiền là một cái pháp môn mà có phát triển sức chú tâm mà cao nhất. Okay? It's not a false claim because all the advanced martial artists, they have to meditate. Thành những cái người mà luyện võ đó, họ đều phải thiền hết. I give an example. Cái ví dụ này. Last week, I and the young Shami, the old Shami, we went to see a temple. And tuần vừa rồi, thầy Saji đó tới thăm cái chùa kia. Okay. And this close by in El Monte, cái chùa Việt Nam ở El Monte gần đây. And we walked in there like around 2-3 in the afternoon. No one's there. No one, it's basically a house that a bunch of monks live together and practice together. Như cái tịnh xá mà vài sư luyện ở đó. And a guy, and so we walk on the 3 houses. So we walk on the house in the middle and make some noise. And so a guy comes out. Một cái nhà ở giữa thì chúng tôi gõ cửa, cái ông thượng tọa đi ra. And he was has a frown, slight frown on his face. Mắt hơi nhíu tí. Okay, did you notice that? That he was frowning a little when he came out. Did you notice that? No, he wasn't. You didn't. Why is that? He was meditating inside. Ông nó ngồi ông thiền ở trong. And we interrupted his meditation. Mà mình làm phiền ông đi ra ông hơi bực mình tí. Okay. And later on, we came back, and the monk that Venerable Tâm Đạt, the old monk who's at the temple, he said, that guy is a martial artist. Ông nói với thầy, ông đó là ông võ sư đó. Okay? And I was chuckling internally, thầy tức cười. Tại vì because when he came out and he directed his anger at me, lúc ông thầy võ sư ra mà ông tới gần thầy, ông nhận ra mặt được thầy rồi, nhận diện thầy rồi, biết tại vì gặp nhau lần trước rồi, là con gặp nhau 2-3 lần rồi, thì ông nhận ra được thầy rồi. Then he calmed down a little, but his anger still was subsiding. So I see him, this angry energy is still directing at me. I was chuckling because ông đó thầy cười thầm trong bụng. Because I saw how slow he was. Lúc đó thầy mới tức cười. Tại sao? Thấy cái ông này ngồi thiền, mà đứng dậy mới xả thiền ra, đứng mà còn cái óc nó còn chậm quá. Okay. And I noticed, I was chuckling internally because I noticed he's very slow. You're a martial artist. If you slow, you dead. Quý vị luyện võ mà quý vị chậm là quý vị chết. In martial arts, there's 2 things. You speed. Cái lúc mà quý vị luyện võ có hai cái mục tiêu của họ. Thứ nhất là lẹ, right? Number 1 is speed. Number 2 is destruction power, destructive power. Thứ nhì là cái sức phá. Okay? And that's why they need to meditate in order to increase the speed. But they don't know how to train meditation. That's why they don't know how to be more destructive. Only Chan can be so devastating. It destroys anything.
That's Chan power. And the martial artists don't realize. Thành ra nói không phải thầy nói xấu, để nói cho vui, cho quý vị biết cho vui vậy thôi. Bên thiền tông nó có cái lẻ và nó còn có cái sức đả phá nữa. Okay? The chant is so destructive. There's a way to be so destructive. Okay? When you train chant, and that's why when we teach you those things, we don't teach those things until we teach you to only the appropriate individuals. And so what happened is that when that guy's meditating, he's a martial artist and he's practiced martial art. He's about in his 50s. He practiced martial arts his entire life. Ông sư này, ông võ sư mà luyện võ cả đời luôn. Okay? And he meditates on top of it. Rồi như vậy còn thiền nữa. And when he looked at me and I saw how slow his mind is. Thầy thấy cái ông còn chậm quá. That means that if you go into a fight, if your mind is that slow, you're dead. Cái tâm quý vị nó chậm như vậy, lúc mà ra đấu võ người ta sẽ chết. Nó đánh trước còn mình thấy không kịp, rồi mình chết. Okay? And the second thing I saw is that he doesn't have the strength. That's why his destructive power is very weak. He cannot destroy his opponent. Cái thứ nhì thì thấy cái khuyết điểm ông võ sư thầy đó là ông không có cái công đả, cái sức đả phá. Khi đánh người ta thiếu cái nội lực để mà đánh người ta, đánh vào trong. Chẳng bên võ người ta có cái loại họ có loại cái điển công, họ có cái làm cái thiết sa bì chẳng hạn, là cái da nó thành sắt. Okay? Thành đánh không bị thương được. Và những người đó gặp mà thiền, mấy ông thiền sư cũng đánh một cái là chết ngay lập tức. Tại sao? Ông đánh cái nội lực đánh vào trong, xuyên qua cái sắt ở ngoài luôn. Thành ra cái thiền tông nó dễ sợ. Anyway, the chan can develop a very destructive power because we pack more energy and we know how to use energy differently than the physical energy. You use mental energy. Okay. Tại cái thiền tông là chú trọng về dùng cái sức của cái trí chứ không phải sức của cái tay chân. Whereas the martial arts, they focus on using the strength of the arms and the legs and the body. The mind power is what Chan teaches you how to use, to develop. The mind power is so much more powerful than the physical power. Cái sức của cái trí nó mạnh hơn cái sức của tay chân. Okay. Cản cái này không được. Tay chân cản được mà cản cái này không được. All right, any questions? It's almost lunchtime. Okay, any other questions? So what happened is that it's a lot of theory, but the point is that there's a certain way of developing that power so that in the process you become healthier, become less stressed out. Thành cái đó là nói xa vời chứ vui cho quý vị thôi, chứ thấy cái chiều sâu của cái thiền tông thôi. Vậy cái thực tế của mình là cái vị phải tập chịu khó thiền. You need to meditate every day. Quý vị nên thiền mỗi ngày. Okay, it's a must because daily meditation will restore your mental health as well as physical health. Nói một cách thực tiễn là quý vị phải thiền mỗi ngày. Tại cái thiền giúp quý vị bồi dưỡng lại sức khỏe của tinh thần và của thân thể. It's both. When you meditate every day, you are physically healthier as well as mentally healthier. Okay. Cái thiền tông nó giúp quý vị càng ngày nó càng khỏe, cái cơ thể và cái tinh thần. Okay. And actually, let me remind you a very important thing. Thầy nhắc về chuyện này. The healthy body, cái cơ thể nó khỏe mạnh, is because you have a healthy mind. Cơ thể nó khỏe mạnh tại vì cái tâm quý vị nó khỏe mạnh. What is a healthy mind? Cái tâm khỏe mạnh là cái gì? A mind that's free from greed, hatred, and stupidity.
Cái tâm khỏe mạnh là cái tâm mà không tham, không sân, không si. By the way, that's why these different levels of concentration. Bởi vì một cái trình độ của cái thiền định đó, cái sức chú tâm đó, nó liên quan tới cái tam độc này. When you reach from scattered like normal people, okay, to the first dhyana, như những cái người mà không có thiền định, cho tới sơ thiền, okay, you less greedy about what? Quý sẽ bớt tham về gì? Anyone knows? This is not talk. This is why we are so effective at training the meditation students in reaching higher level of samadhis or concentration, because we help them reduce greed, hatred, and stupidity. Okay? Thành học thiền sinh nó tiến bộ tại càng ngày càng bớt tham, sân và si. There's no other way. Không cách nào khác. There's no other possible way to improve. You see that? That's the secret of Chan. Đó là cái bí mật của cái thiền tông. You cannot increase your concentration unless you have fewer of these poisons, 3 poisons inside of you. Thành ra quý vị không thể nào tăng trưởng sức chú tâm của mình ngoài bằng cách là mình càng ngày càng bớt cái tam độc đó. Okay? Think about it. You're sitting there concentrating on your breathing, for example. Chẳng hạn quý vị đang ngồi đó mà đang chú tâm về cái hơi thở. Like most of you do, right? Or some of you recite the Buddha's name, hoặc có những người niệm Phật. Guess what happens? They say, oops. You have this thought about lunch. Ngồi đây ăn thì mỗi nhiên nghĩ tới đồ ăn. Okay? That's greed for food. Tham ăn là tham. Tham là cái tư tưởng khởi từ cái lòng tham. See that? If you cut out those 3D thoughts, then you can concentrate better. Isn't it clear? Chặt bớt những cái tư tưởng tham lam tự động mình bớt, mình có thể chú tâm nhiều hơn. Yeah. Isn't it clear? That's why meditation, you sit there and you learn to get rid of these thoughts of greed, anger and stupidity. Thành ra ngồi thiền là quý vị cần ngồi để tập cái cách để mà gạt bỏ những cái tư tưởng tham sân si. It's that simple. Very easy. Now you don't need to come to the temple anymore. Now you know what to do. You know, biết rồi. See? Yes? That's the principles behind it. Okay? So, for example, from a scattered person to the first level, first dhyana là những cái người mà bị người thông thường mà không biết chú tâm tới trình độ sơ thiền. Okay? You cannot enter from scattered, being from scattered to the first level concentration called first dhyana. Thành từ cái người tư tưởng nó tán loạn cho tới cái sơ thiền, nhập được sơ thiền là tại vì you're able to get rid of what? You become less greedy about food. And sleep, believe it or not. And something else. You're too young for me to talk to you about. Okay? Tức là cái gì nhập từ tán loạn như tới sơ thiền là tại cái bớt cái tư tưởng về tham về ăn, đồ ăn và tham ngủ. That's right. When you get to first level concentration, you naturally become less greedy for food and for sleep and something else. And sex. You naturally become less greedy. Okay? Và cái chuyện tình dục.
Don't worry, you still normal. And after you exit that first dhyana, quý vị đừng có sợ mình cứ thành quái gở là không. Okay? But after you exit that first dhyana, you back to your normal self. You enjoy that Big Mac, and you enjoy sleeping again, and you enjoy your companionship again. Okay, you become normal again. That's why I used to be worried about. I said, but I'm not sure I want to let go of food. Okay, don't worry about it. All right, so it's you see, it's like a skill. You develop a skill to suspend the greedy thoughts for food or sleep and sex. That's how you enter first dhyana. Simple as that. Thành ra nó dễ lắm, bởi vì tập càng ngày càng tập càng hiểu cái cách để mà nhập định. Okay? It's very easy. It's nothing to it. So easy. That's why we teach you meditation for free, because it's too easy to charge you money for it. No, I'm kidding. All right. Any question before we go to lunch? Ai thắc mắc gì không trước khi mình đi dùng trưa? Okay, we stop here then. Thank you for coming.
con nít mà dạy mình luôn á. Máy không, chỉ máy không. Có mua thêm được mấy cái chậu lên mà màu khác theo mua được con một bát cái màu mua được con lại một cái màu đỏ màu Sao sao là mình đang đâu có dính nhau. Lý lỡ là nó nhiều người đưa vô. Thành ra nó rất là tự nhiên. Hồi đó tôi mua mấy chậu đỏ, ông thầy sinh ra ông kêu chờ 3 ống lại cái này đúng luôn. Cái đó là mình đâu có phân nào là tốt. Tự là có ai có gì đưa vô. Có tiền cái gì? Ông chỉ là chú. Rất là hay nên mọi người tay nhưng mà nó để là khó. Ông thấy tự nước chả tôi chả Cái cà không được cắt bớt, bây giờ nó ra trời nó không nhiều. Nước nó già quá. mai muốn để cái lết rồi đi đến cái đường kiểu trong cái nhỏ. Ghét con nó qua con đèn nó Cơ đây được tôi thì đây ạ. ở đây nó cũng cơm. Cái cũng cơm mẹ. Ông xuống dưới coi loài đó đứng kẻ đi. Dạ.